Tuần vừa rồi, thí sinh Nguyễn Hoài Anh mang mã số 07 là thí sinh nhận được nhiều bình chọn nhất. Xin chúc mừng khán giả Lê Văn Sau đến từ tỉnh Đắk Lắk có số điện thoại 098 151 37XX đã may mắn nhận được quà tặng từ Maloka là một máy rửa chén đứng độc lập và một máy sấy chén với tổng trị giá 27 triệu đồng. Xem căn hộ trong mơ và bình chọn cho thí sinh mình yêu thích theo cú pháp CHTM khoảng cách XX gửi đến tổng đài 7339. Trong đó XX là mã số bình chọn của thí sinh theo bảng dưới đây. Khán giả may mắn được tổng đài lựa chọn ngẫu nhiên sẽ nhận được giải thưởng là một lò nướng âm tủ và một lò vi sóng với tổng trị giá 30 triệu đồng. Giải thưởng bình chọn được mang đến bởi thương hiệu thiết bị bếp cao cấp Maloka. Tuần trước tại căn hộ trong mơ, Quang Huân và Hồng Nhung đã quyết định cùng nhau rời khỏi chương trình sau thất bại bất ngờ ở thử thách quầy bar trong nhà. Tuần này 4 thí sinh còn lại sẽ được chia đội như thế nào để tiếp tục thi đấu giành giải thưởng cuối cùng của chương trình là căn hộ Office Henderson Avenue trị giá 1 tỷ đồng. Hãy cùng chờ xem. Chương trình Căn hộ trong mơ được thực hiện với sự tài trợ chính của nhãn hiệu Sun Deluxe và hai nhà tài trợ đồng hành là tập đoàn Novaland và Tôn Đông Á. Uyên cảm thấy như thế nào khi mà hai bạn ấy ra về? Anh Huân làm cho Uyên rất bất ngờ luôn. Cái lúc mà còn chung nhóm với Mai nè, giống như một sói ca vậy nha. Mà sao lật bàn nhau tùm lum? Biết sao không, càng ngày càng thân á, là thân ai nấy lo mà. Hiểu. Vậy tuần này Uyên làm một mình phải không? Chắc là khỏi cãi nhau chắc vui đó. Chỉ có một mình cự xử hết. Xin chào. Chào buổi sáng các bạn. Anh Vinh. Các bạn có một cái dịp nghỉ cuối tuần vui vẻ không? Hơi căng thẳng tại vì tụi em không biết rằng đội nhóm của mình có bị thay đổi hay không hay có gì. Hôm nay tôi gặp các bạn để chúng ta chia sẻ và giống như động viên thêm cái tinh thần của các bạn để làm sao ý thức được là ngày hôm nay các bạn không còn dựa dẫm vào ai được nữa. Và cái con đường tiến đến với vòng chung kết thì nó đang rất gần rồi. Chúng ta sẽ thảo luận với nhau thử các bạn ở đây ai là những người có thể thực sự phù hợp với nhau để trở thành những đồng đội để tiếp tục trong cái hành trình thử thách của tuần này. Đi ra khỏi căn phòng này thôi. Sao? Em thấy ai cũng hợp. Quen thuộc mà, có gì đâu mà mới. Hoài Anh, em muốn làm việc với ai nhất? Em nghĩ là Nhã Uyên, tại vì em có rất là nhiều cảm xúc mà đồng cảm với Nhã Uyên trong suốt cuộc thi vừa rồi. Nhã Uyên Qua đã... những cái lời nói của Nhã Uyên thì đôi khi là em thấy mình trong lời nói của Nhã Uyên. Còn Quỳnh Mai thì sao? Em chọn em là một mình. Hoài Anh. Riêng về Nhã Uyên thì Nhã Uyên muốn như thế nào? Hoa hậu thân thiện trả lời. Ai em chung đội cũng được hết. Nhưng mà chỉ có Quang Minh là em chưa có làm việc chung bao giờ. Nên em cũng muốn thử một lần làm việc chung với Quang Minh. Còn Quang Minh thì sao? Đúng là em cũng muốn làm việc với chị Nhã Uyên một lần. Rồi, vậy thì bây giờ nhóm đội 1 của chúng ta là Quang Minh. Đúng theo nguyện vọng của Quang Minh và Nhã Uyên, cho nên tôi xin tuyên bố Quang Minh sẽ hợp nhóm cùng với Hoài Anh. Giết hắn. Và tôi chúc các bạn là có một tuần làm việc thể hiện hết được năng lực của mình. Và bên cạnh đó chúng tôi có chuẩn bị một món quà rất là thú vị. Và món quà đó sẽ đi cùng với lại là thử thách của tuần này. Chúng ta sẽ có dịp gặp lại sau nha. Xin tạm biệt. Cảm ơn anh đã cho tụi em đến với nhau. Sau tất cả, chúng ta lại trở về với nhau. Sao tôi lại phải làm với tên mình ấy chứ? Rồi, có đề. Wow, tuyệt mật. Nè, đừng có nói là gấu ghét lắm nha. Thôi mời quá coi đề đi. Trời ơi á. Chào mừng đến với thử thách thứ 9. Tuần này các bạn sẽ phải thiết kế một không gian vô cùng đặc biệt. Phòng khách theo phong cách Đông Phương Đại. Các bạn chỉ có 12 giờ thôi, kinh phí 70 triệu. Và 8 giờ hỗ trợ bởi đội hỗ trợ thi công để hoàn thành thử thách. Trong thiết kế của các bạn còn phải có một bộ sưu tập mang nét truyền thống Việt Nam.
Và đặc biệt các bạn còn được một phần quà. Lưu ý, các bạn phải sử dụng phần quà này trong lúc đi shopping. Đừng bắt tôi đi mặc. Trời ơi, cái gì đó? Trời ơi, bớ dài. Ôi yêu quá. Cái gì vậy? Trời em tưởng con rắn. Ý mình có đồ mới hả? Ôi tôi thích Á Đông. Thích lắm luôn, từ đầu chương trình giờ ao ước được làm cái gì đấy Việt Nam. Hoài Anh muốn bộ sưu tập gì? Hoài nghĩ là mình có thể dùng bình gốm sứ sẽ tạo thành một cái góc mà nó vừa là trưng bày bộ sưu tập mà vừa có thể cắm hoa cả trang trí luôn. Mình nghĩ là cái mà rõ nhất của Việt Nam mình là mây tre đan. Mình làm một bộ sưu tập mây tre đan thì nó sẽ ra rõ cái nét Việt Nam hơn. Tôi muốn làm một cái hồ cá thủy sinh theo phong cách Nhật Bản, và nó cũng là một cái mảng xanh rất là tốt cho căn phòng này. Và nó chắc chắn là cái đội bên kia không làm được hồ cá thủy sinh đâu. Cái việc mà em nói là sử dụng gạch ngói và mảng tường á, chị thấy sao? Chưa render, cái render chưa tới đoạn thấy đẹp. Cái ngói mà mình làm nguyên một cái mặt phẳng này nó tạo thành một cái bề mặt luôn, nó không có hề bị rối nha, nó sẽ thành một cái mảng luôn. Thấy nhưng mà cái màu gạch ngói đó bản thân của nó là đã không có hiện đại rồi, hiểu không? Không có cảm thấy cái tính đương đại ở trong đó. Em nghĩ là chỉ còn một bộ bàn ghế nội thất hiện đại, tivi hiện đại là nó kéo về hết. Trong tuần này, ông Nguyễn Công Hải, chuyên gia màu sắc đến từ Dulux Việt Nam, sẽ tiếp tục tham gia tư vấn thí sinh về các phương pháp sử dụng màu sắc. Rồi, xin chào Quang Minh với Hoài Anh. Dạ, chào anh. Rất là vui được gặp lại hai bạn ở đây. Thì bây giờ cái màu sắc tụi em chọn mà màu trung tính, nâu nâu kem kem. Anh thì anh đề nghị là mình có sử dụng cái phần mềm nó gọi là cái app Visualizer của Dulux. Thì anh nghĩ là những cái này nó dễ em lưu vào thì sau đó em chọn lại nó dễ tham khảo. Chọn về ambience, contemporary, ở đây mình chọn. Đấy, chia ra. Đúng rồi. Cái ý tưởng của em là contemporary theo kiểu giao thoa Nhật với Việt Nam rồi thiền này kia thì nên chọn màu nó neutral. Thì mình cân nhắc cái hiệu ứng velvet hoặc là linen. Linen để làm cho cái không gian mình nó mềm mại. Sờ vào nhìn nó giống như là mềm, nó như vải, nhìn thơm mộc. Dạ rồi, em cảm ơn anh Hải nhiều. Thì anh chúc các bạn may mắn lần này và hẹn gặp lại ở lần sau. Nhiều lần sau. Em cảm ơn anh ạ. Xin chào hai bạn nha. Dạ, chào anh. Ở đây mình muốn cái gu màu của mình là gì? Em định chọn cái tông màu gỗ trầm tối của Việt Nam với lại cái tông màu đỏ gạch. Đương đại, thời thượng thì thông thường cái tông màu của nó sẽ đi về cái màu nó hơi nhạt. Thì nó sẽ đưa cái cảm xúc mình quay trở ngược về retro, về classic hơn. Nếu là anh chọn thì anh sẽ chọn màu nó hơi xám. Thì trên cơ sở xám đó thì em có thể rẽ ra nhiều hướng khác nhau cho những cái đồ vật trên cái nền đó. Rồi anh chúc các bạn gặp may mắn trong vòng này và hẹn gặp lại ở vòng sau. Dạ. Cảm ơn anh. Chào anh. Văn hóa Nhật Bản với cả cái nội thất các thứ ấy là nhắc đến sự nhã nhặn, trung tính. Lúc này cũng được, lúc này là nó dần như là được. Thế bọn mình quyết định chọn tông màu này nha. Rồi, Ghi okay. vào để đặt sơn. Dạ Mai, nhìn hai tông màu này thấy sao? Màu này được, mà màu đỏ này ấy quá à. Thì ra màu đỏ đâu có Việt Nam lắm đâu. Gạch nó có vấn đề thì xử lý thôi chứ không phải là tô cái mảng tường này, hiểu không? Hoặc là nó ngã sang nâu một chút, nâu đậm. Cái màu của gỗ Ngã qua nâu thì được, đỏ thì không đồng ý. Nâu với xám thôi, nâu xám được thôi. Vậy ok, bây giờ mình sẽ đi chọn đồ, đi mua đồ đi. Đi thôi. Mặc áo dài này chật chội gì đâu. Để sinh hôn nè. Cái đó để 3 cái xuống. Đúng không? Cái này xinh mà. 3 cụm này luôn hả? Cái này một cái bao nhiêu? Đèn bàn. Cái này là 490. Được, không bị to quá đâu. Cái quá trình đi mua sắm ngày hôm nay khá là ăn ý với nhau khi mà làm việc với Hoài Anh, và hai đứa chọn những cái món đồ rất là nhanh. Để vô. Một tượng Phật nằm đằng sau không? Đẹp lắm á. Có cái Với xanh đậm cũng được. Đấy, cái họa tiết này hình như nó không có hợp lắm luôn. Không hợp. Thấy không hợp? Hợp. Không hợp.
Không đi nổi thì đi đồng với vàng. Cái màu vàng nó đối với Nhã Uyên mà Nhã Uyên không thích, nhưng mà Mai thấy là nó khá hợp với lại cái Á Đông đương đại. Tôi thấy cái màu đó ghê quá, tôi chịu không nổi. Không có ghê. Ghê, không, ghê. Nếu như mà Mai khẳng định như vậy thì Uyên tôn trọng quyết định của Mai, sẽ mua về và đặt lên thử. Tại vì dù sao thì Uyên vẫn có những cái gói màu xanh đặt lên, và nếu như không hợp thì mình có thể bỏ ra. Ê, cái này khi một cái màu xanh vô đi, nó đang bị chìm quá. Đó, khác qua dân đi. Khẽ mấy cái, 3 cái đó phải không? Lộn ngược lại làm đôn luôn. Nhưng mà hơi thấp. Mẹ cái cam nguy hiểm quá. Phá Đồ không được. hoại. Cái đó chỉ làm chậu cây thôi, lấy một cái đi. Muốn nó để đâu, phải suy nghĩ chỗ để trước khi mua nhé. Để gần sen á. Bỏ ở đâu? Bỏ đâu, Bỏ đâu? Khoan, bỏ ở đâu? Giả gỗ à? Cả hai người Hoài Anh và Minh thì đều rất thích một bức tranh mặt Phật. Đó sẽ là cái góc mà thể hiện rất là rõ nét cái văn hóa Á Đông, cũng như đặc biệt ở đây là văn hóa Việt Nam. Thôi cũng được. Chọn đi. Ai lấy chùm cuốn sổ. Ok. Xong, đi. Rút quân. Đúng đi. Trước. Đó, xong xuống, xong bây giờ mình nhấc lên để đập vào. Cái mảng tường này hai người sẽ cố làm cho nó từ sơn 5 trong 1 thôi, nhưng mà sẽ tạo hiệu ứng giống như một cái bức tường cũ qua thời gian rồi. Tại vì đang đi theo hướng là Á Đông đương đại thì muốn có cái cũ trong cái mới, mà cái mới trong cái cũ. Tinh thần chính thì vẫn là phong cách Á Đông và thiên về văn hóa Nhật Bản. Chính vì thế là sử dụng màu sắc trung tính. Và mảng tường của chúng ta thì tuy là xử lý cho cũ đi, nhưng mà vẫn đi từ màu ghi trung tính và màu be. Nó sẽ chuyển sắc của những cái bức tường mà giống như là nó đã bị rêu móc, bị tróc ra, nhưng mà đây là một cái hiệu ứng láng hết nguyên cái bức tường. Khi mà nhìn bằng thị giác thì nó sẽ gây ra cái hiệu ứng rất là thú vị. Cái này màu này, xong qua này màu xám. Thì sơn cái mảng này là sơn màu xám luôn nè. Tại vì cái màn nó màu xám, cái xám này là Xám này nha. xám này là sơn qua đây luôn. Đồng ý rồi, ok. Vậy sao? Theo Uyên được biết, màu sắc của Đông Nam Á thì họ thường chuộng cái tông màu ấm, chẳng hạn như màu nâu của đất, màu vàng của nắng. Nó vừa thể hiện đúng chất châu Á và nó cũng gần gũi. Mọi người khi nhìn vào thì sẽ thấy một cái không gian nó hòa quyện vào với nhau. Cái màu vàng này sơn anh đẹp nè. Cuộc đời tôi không khó thở màu gì. Chấm không ra thì đẹp hơn đó Minh ơi. Bằng cái lực của mình nữa. Cái việc chấm sơn lên tường thực sự là rất là mỏi tay. Và có lẽ chính điều đó đã làm cho cái quá trình hoàn thiện bức tường thì hơi chậm hơn một chút. Nó muốn rụng cái tay giống như cái máy dập á. Mỏi tay quá. Cái tay tôi cần có một cái máy trong người. Trời. Xong rồi xong. Dạ, nghỉ chơi. Thôi giống quá nè. Mỏi tay quá chừng. Cái này cũng đẹp. Nói bị bể nhiều quá vậy?
Đội của Uyên quyết định là chọn sử dụng gạch ngói để làm mảng tường chính. Bọn Uyên xử lý sơn ở cái phần ngói. Tại vì ngói mà bọn Uyên mua để làm thì cái màu sắc của nó không có như ý, nó bị cũ. Thì bọn Uyên phải rửa và sơn lại cho nó phù hợp. Sơn sơ sơ vậy được rồi. Sơ sơ để nó sần sùi vậy, nó giữ cái chất mộc á. Bữa nay phải sơn xong cái này. Thôi đẹp rồi, đẹp lắm luôn á. Đẹp đến độ mà không biết mình đang làm gì. Á Đông đương đại là một xu hướng thiết kế được ưa chuộng khắp nơi trên thế giới chứ không phải chỉ ở phương Đông. Đây là một phong cách nghệ thuật có sự pha trộn giữa xưa và nay, Đông và Tây, truyền thống và hiện đại. Sự quyến rũ và huyền bí của các yếu tố văn hóa châu Á đã được chắt lọc để trở thành những yếu tố trang trí quan trọng trong không gian sống hiện đại ngày nay. Trong không gian đương đại, người ta luôn chú trọng về các yếu tố công năng, tiện ích và công nghệ. Vậy việc ứng dụng các yếu tố văn hóa truyền thống của phương Đông như tranh tượng, cổ vật, vật liệu, màu sắc, hoa văn, các tác phẩm nghệ thuật truyền thống là một cách để lưu giữ và tôn trọng những giá trị văn hóa truyền thống và cũng khiến cho không gian trở nên hấp dẫn và quyến rũ hơn. Vẫn còn nhiều tranh luận trái chiều về việc áp dụng xu hướng Á Đông đương đại trong thiết kế. Tôi cũng từng trải qua và gặp nhiều khó khăn trong việc ứng dụng nó đối với công việc của mình. Vậy thì với thử thách này, đối với top 4 thí sinh tài năng của chúng ta sẽ là thử thách thật khó khăn. Vậy hãy xem họ sẽ thiết kế phong cách Á Đông đương đại như thế nào nhé! Thật ra thì nhìn nó cũng không có đẹp. Cái bên này Cái mảng ghi này đang hơi bị chênh với bên này đúng không? Thì mình quyết là nên chọn một trong hai cái để làm chính thôi. Ban đầu ý tưởng của Hoài Anh với Minh là muốn tạo ra một bức tường trông cũ và cổ kính. Nhưng mà sau đó thì còn nghĩ đến là vị trí ở bức tường đó thì sẽ trưng bày bể cá. Thì nếu như sử dụng tông màu ghi tối như vậy thì nó sẽ rất là rối mắt cũng như là đánh mất cái sự tập trung mắt nhìn vào trong bể cá. Chính vì vậy cả hai đến quyết định là sẽ chỉ sử dụng tông màu là be trắng. Bên này trông vẫn an toàn hơn đúng không? Mình chỉ còn 5-6 tiếng thi công nữa thôi. Thôi quyết thế đi, bây giờ mình anh làm cứ thì dặn xong nốt đi. Rồi lát bên nhờ mấy trên anh mảng phải đi này. men trà nha. Làm thì lâu mà xóa thì nhanh. Và không thể nào xử lý kịp được nên tốt nhất phải biết lựa chọn. Em nhớ mũ màn cao lắm mà sao giờ thấp như trời. Xong. Bây giờ đi hẹp nữa là xong. Trời ơi, em tụi tác mà hồi hộp luôn. Trong cái thử thách lần này, Minh nghĩ là cái phần bể cá rất là quan trọng và nó sẽ là điểm nhấn chính cho căn phòng. Chính vì thế là Minh tập trung nhiều hơn vào phần đấy. Còn Hoài Anh thì lại muốn thể hiện cái nét thuần Việt nhiều hơn. Chính vậy Hoài Anh cũng tập trung nhiều hơn cho cái mảng mà Hoài Anh muốn trang trí. Xong rồi đó, ngoại trừ cái việc này ra là chỉ có bỏ đồ vậy thôi. Từ chiều tối hôm qua Mai nhận thấy là cái màu vàng đất thì thấy không được phù hợp lắm. Và sáng có nói với Nhã Uyên là Mai nghĩ là cái này phải sơn màu xám nhạt. Cái vật liệu bản thân nó đã là truyền thống rồi
Và cái màu này lên rất là không hợp, và ngồi coi tivi hai màu này tương phản rất là mạnh, nhìn vô cái mảng tivi rất là khó chịu. Ngay từ đầu Sơn Uyên của muốn một giữ cái là tông. giữ cái màu này, cái màu ngói của nó, cái chất Việt Nam ở đó. Nhưng mà tại vì Mai muốn là nó có màu xám vào nên Uyên mới sơn thêm màu xám này. Nhưng mà cái màu xám này đúng là nó hơi đậm. Đúng rồi, hai cái rất là trên tông luôn. Nhưng mà Nên Uyên muốn giữ ở cái màu nhưng mà nó không có hiện đại, hiểu không? Nhìn nó như cái chùa vậy, cái phòng Uyên khách đang nói như cái khu chùa vực này vậy. nè, cái khu vực nó đậm chất Việt Nam truyền thống. Thì bây giờ đã sử dụng cái vật liệu ngói là cái vật liệu truyền thống rồi. Nhưng mà mình nên giữ phải một xử số lý cái lại màu cái sắc vật của hiện nó. đại. Trời ơi, Thì em biết cái vấn đề đó, nhưng mà em nói là cái màu gạch ngói này nó vẫn phù hợp. Chuyển cái màu xám này thành màu xám nhạt hơn đi. Tại sao lại chuyển cái màu gạch ngói? cái màu này rất là quê, nó không có mang cái tính chất đương đại chút nào trong Bây cái giờ căn phòng chị này mà hết. sơn cái này màu xám, cái kia màu xám nhạt, nhìn vô nó không còn ra cái chất ngói nữa. Mình thiết kế không thể nào mình giữ nguyên cái chất liệu vậy được, nó phải phù hợp Nên thẩm mỹ chính với vì cái như không vậy gian. em mới đã có kết hợp với màu xám trong này rồi. Nói chung là em không chấp nhận cái việc sơn tất cả màu xám trên cái gạch ngói. Em đã đồng ý với chị sơn một nửa màu xám rồi. Chị không được Truyền sơn thống màu là đã đó. có rồi. Nếu như mà không chấp nhận được đợi giám khảo phân xử thì bỏ mọi thứ ở đó đi. Tại sao chị cứ ngay cái màu xám mà chị sơn lên? Rõ ràng là chị không tôn trọng Uyên. Em nói là không có sơn. Em đã chấp nhận với chị là sơn cái này màu xám rồi. Chị Cái đã này chấp không có nhận với giữ. em làm ngói rồi. Em nói giữ cái màu cam, không sơn màu. Không có giữ. Chị không được sơn. Nếu mà Nhã Uyên thích đập thì chơi luôn. Em nói là giữ lại cái màu gạch ngói. Đập luôn mấy cái này đi. Chị cứ dựa vào cái suy nghĩ của chị nói đẹp hay không đẹp và chị áp đặt vào người khác. Sao ngoan cố mà, đã nói là truyền thống từ chất liệu chứ không phải là truyền thống từ đó. Em nói chị không sơn nữa. Nè, tiếp đi. Em nói là không sơn thì chị sơn cái màu này nè không. Vậy thì khỏi ra nữa. Ừ, dẹp quá đi. Ý tưởng thống nhất với nhau bây giờ lại cãi nha. Chị là người sao vậy? Thống nhất là thống nhất về cái chất liệu thôi. Bây giờ cái màu không phù hợp thì phải đổi chứ sao? Từ đầu em đã nói với chị là cái màu này em chọn. Vậy chị có phản đối không? Ai đã để cái nhau không phù hợp để lên cái phòng khách này làm sao mà coi tivi được? Chị nói không phù hợp, chị dựa vào điều gì? Đây là lần đầu tiên mà Uyên thấy chị Mai to tiếng như vậy. Và đây cũng là lần đầu tiên trong chương trình mà Uyên lớn tiếng như vậy với chị Mai. Chị làm gì là chị quá đáng à. Chị không tôn trọng ý kiến của người khác. Chị muốn mất thời gian, muốn lần này đội mình ngu thì chị cứ làm như vậy đi. Tôi mà muốn đội này thua thì tôi đâu phải ngồi sơn này làm gì. Gắn thì lên chả được. Hả, chị nhìn đi, miếng nào Việt Nam. Việt Nam ở cái chất liệu này nè. Vậy thì Cái rõ đồ ràng đó em có thể đi lại những cái đồ khác. Nếu như em có cái đồ trang trí gì thì em đi lại, em đừng có nói nữa. em không chấp nhận chị làm như vậy. Chị cũng không có chấp nhận màu này. Hết xong. Chị đừng có quá đáng như vậy nha. Em là người qua đây đó. Em để em đập bao nhiêu đó rồi. À, chị muốn hỏi, chị để hỏi tại sao chị Em muốn nhìn hỏi coi có mấy cái màu xám em giữ bao nhiêu cái màu kem này. Chị cứ hỏi em là sao nào của chị còn một đống kìa. Tại chị không sơn cái này. Rồi giám khảo gọi chị, rồi chị muốn hỏi thì chị hỏi. Chị không được sơn. Em nói chị không được sơn. Em quá đáng lắm mà bây giờ. Chị mới quá đáng á. Em nói chị không được sơn nữa. Hài lòng chưa? Bây giờ em hỏi chị, màu xám của chị, màu cam của em. Vậy khi cái màu này là màu ở giữa, mình chưa được quyền sơn. Chừng nào mà có ý kiến trung hòa Em làm đi. gì vậy? Em làm gì vậy? Chị đi ra, em làm gì vậy? Chỉ cần thống nhất được ý kiến thôi. Đợi giám khảo rồi đi. Trong thời gian đó làm những chuyện khác. Để đi.
từ. Rồi, ổn rồi. Ồ, Được chưa, xong chưa? Ý đồ như thế nào bên này nói nghe coi. Kỳ này phong cách tụi em lựa chọn là Á Đông đương đại, mà tụi em chọn cái hướng là nó sẽ là Nhật Bản. Cái đầu tiên tụi em muốn đưa đó là cái hồ cá thủy sinh. Thay vì cái tivi công nghệ thì tụi em thay vào đó là cái Ngồi ngắm hồ cá. nó sẽ là sự kết hợp giữa những cái nét tinh túy văn hóa của Nhật Bản và của Việt Nam mình ạ. Các bạn lý giải cho tôi biết vì sao mà hình tượng bể cá hay là nuôi cá mà nó gắn lại cái văn hóa của người Nhật. Hồi xưa cái thú chơi mà về văn hóa mà chơi hồ Hòn Non Bộ và cá koi là biểu tượng của Nhật. Và sau này khi mà cái loại hình nó phát triển lên, người ta muốn đem từ không gian ngoài vào trong nhà, và đây là một cái không gian sống thực sự. Nó giống như một cái thế giới thu nhỏ thực sự ở trong một cái môi trường hiện đại của mình. Hy vọng các bạn sẽ làm ra được một cái bể cá thủy sinh cho nó đẹp thôi và đúng tinh thần Nhật Bản. Nếu không, đây là một trong những lý do khiến các bạn trả giá. Giờ tôi hỏi với cái mảng tường này các bạn đang làm gì đây? Ý tưởng chính của cái mảng tường này là bọn em muốn có một sự giao thoa giữa hiện đại và cái sự thô mộc. Trời đất ơi, trời choáng váng luôn. Hiện tại là tôi đang cảm giác các bạn đang làm quá lố. Nhìn vô mảng tường mà có ai nghĩ gì một sự giao thoa giữa truyền thống hiện đại rồi các loại nữa. Không có. Đây là dạng tường Watts hoặc là tường Force, là một cái dạng tường hiệu ứng. Các em chưa biết cách xử lý cái này. Lem luốc quá mà nó thiếu một cái đồ chuyển nè. Nhìn giống như bản đồ, vẽ bản đồ vậy đó chứ không phải là một mảng tường nó có một cái đồ chuyển êm. Muốn xử cái này như thế nào? Cái sơn đó đó, lấy cái miếng vải chấm một chút vô nước, đánh nó lên. Anh Vinh thì có hướng dẫn một kỹ thuật khác, hoàn toàn khác mà anh với Minh đã từng làm, đó chỉ là dậm sơn, dậm những cái màu sắc khác nhau để có sự chuyển biến màu. Có nghĩa là tận dụng cái khăn nó đang ướt á, tụi em sẽ đánh tiếp, mình đánh cho nó tan ra. Bây giờ mình nhìn vô đây, mình thấy nó có một độ chuyển êm. Mà cảm giác là trong cái này nè, nó có ẩn những cái gì mà nó cuồn cuộn nó nằm bên trong đó. Còn nhìn ở đây nó có lem luốc hết, đúng không? Đúng là sau đó bức tường trở nên hài hòa hơn rất là nhiều. Màu đậm, rồi cho to lên, đánh phóng khoáng, đánh lớn lên. Này giống như là mèo mà nó leo lên tường, nó ị ở trên tường á. Đóng luôn như vậy. Bên này nguyên cái khu vực này đã mềm hơn, mềm mại hơn rất nhiều rồi, đúng không? Hiện tại chỗ này đang bị một chút vấn đề nữa thôi. Xử cái này xong thì mảng tường này sẽ đẹp. Tạm biệt các bạn nha. Cảm ơn anh. Mặc dù là mỗi người có quan điểm riêng và đều muốn bảo vệ cái quan điểm thẩm mỹ của mình, nhưng mà cũng muốn tốt cho cái kết quả của nhóm thôi. Và cũng hai đứa cũng không phải là những người mà để bụng nhiều. Rồi bắt đèn ở đây. Bắt đèn ở giữa cái đèn này nè, thẳng xuống. Nhìn cơ. Không thấy gì á, thấy cái đùi không à. Cao quá. Xuống xíu nữa. Vậy nè. Rồi vậy được luôn á, vậy là chuẩn luôn á. Đúng rồi, để bên này nó bị chìm. Thôi để vậy đi, mệt quá. Mệt quá à, nói chuyện hết nổi. Cái tường này nó bị trơn quá đó, đúng không? Thì Để làm nó hơi hơi chút xíu. Lên. Nó nhẹ thôi nhưng mà nó không có chút xíu. Nó đẹp thôi. Để kéo cái sofa vô, đặt vô thử coi nó hợp không. Sao rồi? Có chuyện gì xảy ra ở đây? Chuyện gì đây? Cuộc chiến giữa các vì sao. Mấy cái này là cái gì đây? Dạ là ngói. Dạ. Này ý đồ thì các bạn muốn làm cái gì? Dưới cái đề tài là Á Đông đương đại thì em muốn đem cái không gian Việt truyền thống vào và những cái gì dân dã mộc mạc. Khi em sử dụng ngói để tạo hiệu ứng cho cái mảng tường. Nhưng mà nhóm em đang có một cái sự tranh luận về màu sắc của ngói. Chị Mai có nói là cái màu này thì nó truyền thống quá, chị muốn đưa cái hiện đại vào. Nên em chấp nhận là sơn thêm cái màu xám vào. Nhưng mà cuối cùng thì chị lại không chấp nhận nữa, chị nói bây giờ phải sơn hết màu xám, là chị muốn thêm màu xám đó nữa, là tất cả những cái ngói mà cái màu đỏ gạch đó là bị bỏ toàn bộ và sơn chỉ là có xám đậm và xám nhạt thôi. Và nó mất đi cái tính truyền thống thì em không chấp nhận điều này. Rồi, cây đó ốp bên mảng tường bên này đúng không? Theo cái xu hướng của tôi thì tôi thích màu tự nhiên. Vậy thì màu tự nhiên trong đây là tôi thấy có một vài viên ngói có cái màu tự nhiên ở đây. Đúng không? Dạ, màu đó được hơn, màu này rất đẹp. Mà màu này nó đang hợp với lại cái mảng tường ngọn cỏ gió đùa về các bạn phía sau luôn. Còn qua đến cái màu xám này, nhìn trên cái tổng thể của cái phía bên kia, màu xám này khá là trang nhã. Nhưng mà màu này không được. Màu này quá đậm, không được. Bây giờ xử lý lại thì tốt nhất là các bạn giữ màu xám này là một. Cái thứ hai, các bạn có thể trộn tiếp từ cái màu này rõ ràng. Ở đây đặt cạnh nhau nó quá đẹp đây nè. Cái này nó đang bị đậm quá.
Có nghĩa sơn nước á, khi tụi em muốn đánh sơn tụi em pha nó loãng chút xíu, em quát y chang như kiểu đăng kia sẽ rất đẹp. Tôi nghĩ là các bạn làm được, mà làm được ra bức tường này cực kỳ hấp dẫn. Cố gắng lên thử đi. Còn nguyên cái đống gạch này vì sao đây? Dạ Chuyện Uyên gì không xảy ra? muốn em sơn màu này. Rồi sao? Chị thì cứ giật cái này sơn, em không cho hai người giật qua giật lại. Rồi sao? Rồi xong một hồi đập đồ. Đập đồ hả? Ai là người chủ động đập đồ? Lúc đó em cũng không nhớ ai đập trước nữa. Uyên làm đầu tiên nè. Có muốn tôi trừ điểm về cái việc các bạn làm phí phạm về vật liệu không? Tụi em dọn vệ sinh hết rồi. Không có đâu, tôi không đồng ý với cái cách này, đúng chưa? Mà các bạn muốn gì cũng được, muốn thể hiện cái gì cũng được, vẫn trên quan điểm là thảo luận cùng với nhau. Còn cái này là cẩn thận nha, cẩn thận với vụ án đó nha. Rồi các bạn tiếp tục làm việc bên này xem như thế nào. Xong đồ hết rồi hả? Giờ chỉ còn xử cái này xong rồi gắn lên hả? Dạ. Cái bố cục của tụi em ban đầu định nói là ngói ở bên này và cây vi để ở giữa. Còn gì nữa? Rồi. Có cái này hình như nó không được. Cái này không liên quan lắm. Ở đây nó mới chỉ được cái màu này thôi. Màu này là đang phù hợp với cái tổng thể này thôi. Còn lại hình ảnh không liên quan. Các bạn đã đi về một hướng khác. Bỏ luôn. Hãy tiếp tục đi. Bây giờ ưu tiên là cái này và bức tranh. Rồi, lát nữa tôi sẽ quay trở lại xem tiếp. Chúc các bạn làm việc tốt nha. Dạ, cảm ơn em. Cảm ơn thầy. Ý của hai người đều được giám khảo trung hòa lại. Vì thế nên Uyên và Mai đều chấp nhận cái ý kiến trung hòa đó để hoàn thành xong bức tường. Rồi sao đi, mệt quá à. Cãi hoài là hiền quá, mệt ghê luôn vậy. Có vẻ cái này nó ổn hơn đó Mai. Vôi ra đi. Nhưng mà ngói phải nhúng nước. Cái ngói màu cam á phải nhúng nước cho nó ướt. Rồi sau đó mình mới bôi cho nó em được. Cái này là một cái thú chơi mà Minh rất là thích. Minh đam mê, Minh học hỏi trên mạng. Thì lần này tự nhiên cơ hội đem đến cho Minh một cái chủ đề là Á Đông đương đại. Thì Minh nghĩ đây là một cái nét chơi của người Á Đông nhưng mà nó rất là thời đại. Ý nghĩa của việc có gốc cây này là gì? Không có ý nghĩa gì hết. Nên tôi cũng chả hiểu ý nghĩa gì. Nhưng mà bây giờ giải thích sao về cái vấn đề là anh Vinh bảo là tại sao muốn thân thiện với thiên nhiên mà lại bó hẹp hết thiên nhiên vào trong một cái lồng kính như thế này? Lát nữa mình còn tràn cây ra ngoài nữa mà. Tức là mình nhìn một cái vòng luân chuyển cuộc sống của cá như thế. Vì tại sao con người lại thu nhỏ mọi thứ vô cái tivi? Tức là bây giờ ý mình là nhìn vào bể cá thì nó sẽ đẹp hơn nhìn vào cái tivi, có ý nghĩa hơn. Nhưng mà vẫn phải giải quyết cái vấn đề là mình đang bó cái cuộc sống của những con cá tự do vào trong cái bể kính của mình. Những con cá này nó nhỏ lắm thì nó sống trong cái thế giới này thấy nó to khổng lồ mà. Cái này thì nó sẽ kết nối với cái bên này như thế này. Đó. Dạ. Nên bây giờ anh phụ em làm cái hàng ở dưới. Được rồi, Mai dán cái hoa sen bên kia đi Mai. Bên một cái màu xanh đẹp. Chia người qua bên kia dán tiếp, tụi em đi, tụi em không kịp. Em cầm giùm em để áp lên tường để em canh á. Ê, đẩy cái đó đi, không có thấy được. Rồi. Anh ơi, dán keo Nguy kỹ hiểm giùm em, quá. tụi em hết việc nói đó. Rồi, bắt lên em. Ok. Rồi, cảm ơn anh. Các em ơi, 30 phút nữa thôi, 30 phút nữa thôi, khẩn trương lên. Tôi chổi rồi đó. Trời ơi, sao mà nóng quá. Kéo cái thang này qua bên kia để dán xong mảng bên kia. Xong chưa, xong chưa? Rồi. Được chưa? Cân chưa? Để cái này lên đây, gỡ ra, lên. Sao này cái này không hợp? Quá sai luôn, rực rỡ. Không. Nó bị lấp lánh quá à. À, Có đúng gối để lấp lánh.
Không, kỳ lắm. Thì để coi thử. Như Sai good morning, sai. sao rồi? Sai sai. Đâu? Nhã Uyên kéo cái con voi này ra tới phía trước để con này được phía no, con trong kia kéo ra phía trước. Kéo ra đẩy sát vô trong cái ghế một chút xíu coi. Rồi, bên này. Ổn hơn. Nó thoáng hơn. Bộ sưu tập của các bạn đâu? Đây hả? Bộ ảnh dạ. đây hả? Nhanh lên, dọn ngang nhanh lên. Đèn led đi xong chưa? Nhanh lên khẩn trương, 15 phút nữa thôi, nhanh lên. Sắp đặt chỗ này chưa đẹp, chỗ này cần có một chút cây. Rồi các bạn khẩn trương ngay, chúng ta còn 15 phút nữa thôi. Dạ. 15 phút nữa nha. Tạm biệt. Nước. Cái này phải có cái phong nó đẹp hơn. Lấy hoa thôi, lấy hoa thôi. Thôi được rồi. Được chưa? Bỏ nhiều nữa giống Quang Minh. Không thích bỏ đồ nhiều. Cao lên, thấp quá. Lấy thêm một cái khác, đôn nó lên nữa. Lấy đó, xếp bên dưới. Đủ không? Không sao, làm lại, không sao. Bỏ cái này ra. Mấy cái thể loại này không có nhét vào bên trong ấy được. Những cái này nó không dành cho trưng bày trong kệ. Kiếm chỗ khác để thì được. Ở trong đây nó phải là cuốn sách, nó phải là một cái gì gọn. Xếp nó vừa đủ thôi, chiều cao nó chỉ chiếm khoảng một nửa thôi. Ai mà đi nhét mấy cái này vào đó. Cái này bỏ đi. Kiếm một cái gì đựng vô. Có một cái hũ nào đó bỏ vô. Phải có cái hũ lấy cái. Có một cái gì đó đừng, nó phải nằm trong một cái gì hũ đó. thủy tinh hồi trước của mình. Đúng rồi. Ở phía bên trên này em xử gì ở bên trên? Mới đầu là tụi em định làm tới đây. Rồi sao không làm? Mà mấy anh cua thiếu luôn. Vậy thì giờ cứ tiếp một miếng giống như vậy. Dán lên bên trên. Làm để che cái này, ai đời mà đứng nhìn vô thấy cái này là thấy mất hứng luôn rồi. Đây nè. Dây nhợ, dây điện rồi, đèn đóm các loại. Không được. Chỉnh lại đi. 15 phút nữa thôi nha. Khẩn trương lên. Dạ. Đẹp vệ sinh Hoài Anh. Minh ơi, nhìn từ trong ra ngoài, nhìn hợp chưa Minh? Xa ra. Cái nào xa? Đúng rồi, để trong vài cái cánh sen nó rớt vào. Không hợp đâu, cái đèn nó không hợp Mai ơi, bỏ ra đi. Trời, vô mà. Đây, cái xịt trong. Mai ơi, xuống rồi cái rèm cửa. 10 9 8 7 6 5 Không được. Hỏi này là xong rồi. Để dành những thử Ba. thách lần sau. 2 Đúng rồi, Một. để trong vài cái cánh Hết giờ. Thử thách phong cách Á Đông đương đại kết thúc. Tất cả các bạn dừng tay lại. Còn cá lắc thêm một ít nước cho nữa. Hiền. Hết rồi. Ra khỏi căn phòng ta. Việt Nam, Nhật Bản, hiện đại. Về cái decor này anh Khải không có thích. Trong cái căn phòng nhỏ như thế này thì anh thấy rằng là nó nhiều thứ quá. Cái tủ cá này là nó nặng nề quá mà nó không có, nhìn nó không có đẹp. Á Đông, nhưng mà Á Đông của người ta thì cũng không cần thiết phải Á Đông, nó phải mix đủ thứ lại với nhau. Màu sắc thì ok. Để hỏi anh Khải có thích phòng này không? Anh Khải không thích phòng này. Dựa trên ý tưởng về Nhật Bản đương đại, cây bonsai, một cái bàn uống trà, rồi một cái bể cá. Thì bây giờ trong phòng khách thì ngồi ở cái ghế sofa này nhìn ngắm cái bể cá, và cá nó bơi qua bơi lại, coi như là đã làm cho tĩnh tâm. Là cái bể cá thủy sinh này các bạn làm nó chưa mang lại được cái tinh thần đó. Cho nên là nó trở thành một cái khối nó quá sức nặng nề. Xét về cái chu vi của cái khối này, nó gần tương đồng với hai cái này. Trong cái hai cái nó trở thành chất luôn một cái thùng hàng nào đó, nó nằm ngay phía trước mặt mình. Nhưng nếu mình ngồi đây mình để muốn có một cái cảm giác thư giãn thì gần như nhìn vào đây không thư giãn được. Và nguyên cái bể cá và cái tủ này nó không kết nối được với cái tường, mặc dù các bạn làm cái tường với cái hiệu ứng tường thì khá thú vị. Nhưng mà cái màu sàn làm đẹp đấy. Màu sàn, màu tường, màu màn cửa, màu sofa là đi đẹp đó. Tất cả các màu sắc nó đi hài hòa với nhau. Nói chung là đẹp, nhưng mà về cái vấn đề chi tiết thì
nó chưa được hoàn thiện cho lắm. Ok, chúng ta đi sang phòng của bên chỗ Nhã Uyên ha. Ok, chúng ta đi sang bên thôi. Xuất sắc, tuyệt đẹp. Và không những là đẹp như vậy mà là các bạn lại còn làm những cái màu nó combine đi cùng với nhau từ cái tường, mà cái tường các bạn matche cũng đẹp luôn nữa. Và rất chi tiết, cái màn cửa, màu sơn tường đi tuyệt vời cùng với cả cái màu đệm. Từ cái màu đệm đi tuyệt vời luôn cả với cả cái đến cái thảm. Ngồi rất là thoải mái. Lại phải nói rằng là cái ánh đèn các bạn làm cũng đẹp. Sen, hoa chuối, cặp voi này cũng đẹp ghê. Phòng này xuất sắc và phòng này số 1. Theo ý kiến của em sao? Là chỗ này nó thiếu một cái tủ. Thật sự ra các bạn không tính được cái tủ chỗ này. Cho nên trong cái tình thế là thời gian rất ngắn thì các bạn phải nghĩ ra một cái kệ khác. Em không thích là em thích cái đường cắt màu trắng với màu xám này. Lẽ ra cái màu xám này nó ăn ra phía sau luôn. Trong cái đề tài tuần này á là các bạn sẽ phải có một bộ sưu tập trong không gian. Thì đối với em thì như thế này chưa đủ được gọi là bộ sưu tập, gọi là một cái cảm xúc quay về cái hương xưa nào đó thôi. Thì khi chúng ta ngồi ở bên này, chúng ta ngồi trò chuyện với nhau, hoặc chúng ta nhìn qua đây chúng ta cảm giác không gian rất là thoáng đãng. Vậy thì cái cảm giác thoải mái nó đạt được điều đó. Đối với cái mảng tường này nè, em cảm nhận rằng nó giống như ngọn cỏ gió đùa, nhưng những cái bông cỏ lau mà nó bay qua theo gió trong một cái buổi chiều. Tự nhiên cái cảm giác của nó rất là thú vị. Anh Khải thì cảm giác đây là mặt hồ và tất cả những cái lá sen và đài sen nó nổi lên trên mặt hồ đó. Thì cho nên tại sao khi anh vào anh cảm giác đây là cả một cái mặt hồ và có đóa sen nổi lên thì anh thấy nó rất là nghệ thuật. Nhưng mà nói chung thì cái phòng này nó trang trí rất là khéo, gọn và miêu tả đúng cái tinh thần của Á Đông đương đại. Ok, chúng ta sẽ đi vào cuộc thi để chúng ta sẽ xem các bạn sẽ trình bày tất cả những ý tưởng của các bạn như thế nào. Ok. Chào mừng các bạn đến với Hội đồng thẩm định thiết kế của chương trình Căn hộ trong mơ. Chương trình do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh, Công ty truyền thông và giải trí Điền Quân và Imagine Group phối hợp thực hiện dưới sự tài trợ chính của nhãn hiệu Sơn Dulux và hai nhà tài trợ đồng hành, đó là tập đoàn Novaland và Tôn Đông Á. Hội đồng thẩm định thiết kế Căn hộ trong mơ bắt đầu. Thử thách của chúng ta ngày hôm nay phải thiết kế ra một căn phòng khách có chủ đề là Á Đông đương đại, cộng thêm một cái thử thách nhỏ là những bộ sưu tập. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu xem cái thiết kế và cái thành quả của hai đội. Quang Minh và Hoài Anh có màu sắc rất là nhã nhặn, có một cái tông màu rất Á Đông. Và khi bước vào bên trong nhìn cái căn phòng rất ấm cúng, màu sắc dễ chịu và các bạn đã tạo ra được một cái gam màu, cái tổng thể gọi là cái hòa sắc của căn phòng rất là đẹp. Cái thứ hai là những cái trang thiết bị, đồ sắp đặt, đồ trang trí trong cái không gian đó gần như nó cũng đã có được một cái bố cục và cái tổng thể hài hòa. Và đặc biệt là một cái góc, từ góc sofa nhìn lại cái bức tranh về tượng Phật và thêm những cái sắp đặt về bình hoa sen ở cái góc đó tôi thấy rất đẹp. Đó là những điều khen dành cho cái thiết kế của các bạn. Và những điều chưa tốt tôi cũng đề cập với các bạn ở đây. Căn phòng của bạn nó đang bị tách làm hai phần. Một phần bên khu vực ghế sofa, cái phần sắp đặt của mọi thứ bên đó rất là đẹp. Nhưng mà khi nhìn lại phía bên này là phía bên mà nó giải quyết cho về cái thị giác và cái tầm nhìn của cái người ngồi trên sofa, chính là cái tủ nè, cái bể cá, thì tôi không đồng tình với việc đó. Và khi tôi nghe câu chuyện của các bạn đó là cái không gian nó cần phải chuyển tải được một cái tinh thần của Nhật Bản thông qua cách bố trí bàn ghế nè, đồ đạc nè, sắp đặt nè. Vậy thì khi tôi bước vào đây tôi thấy đúng là không gian Á Đông, nhưng để tìm được cái dấu ấn, cái chất của Nhật Bản tôi không tìm thấy được trong đây. Và nếu em quan niệm là nhìn vào cái bể cá thấy cá nó bơi qua bơi lại nó phải thư giãn, thì em lại để một cái khúc cây mà trong cái dáng của nó rất là nguy hiểm, nó cũng hơi khó chịu một chút xíu, là nó tạo ra cái cảm giác là khúc khuỷu quá. Cái bể cá của em nó để tốn nhiều diện tích quá mà em bắt người ta phải có một cái luồng suy nghĩ rằng là nhìn cái bể cá đó để mà thư giãn. Đấy là mình thiết kế theo kiểu áp đặt. Và đặc biệt nó không truyền tải được cái tinh thần các bạn muốn hướng đến, chính là phong cách của Nhật Bản đương đại. Bộ đèn mây tre đang ở trên trần không phải thuần túy là theo kiểu của Nhật Bản. Rồi cái bức tranh của một cô gái trên cái gối cũng không phải tinh thần của Nhật Bản. Rồi cái bàn ghế các em bày thiếu ấm nước.
có đúng không? Tụi em bữa đó có đi tìm ấm nước nhưng mà tìm hết nguyên cái cửa hàng mà cố gắng tìm không ra được cái ấm nước. Cái kiểu mà tụi em muốn là phải để trên một viên đá xong đặt cái ấm nước đó riêng. Và tìm hoài không ra thôi, để đó luôn. Trong cái chỗ mua sắm thì tụi em mới tìm được đúng những cái đó, cái chum đó thôi, và cố gắng mix với những một cái ấm nước khác mà toàn là phong cách hiện đại. Là nếu như trong trường hợp mà mình không mua được cái ấm, mình không dùng cái đó luôn, bởi vì đã thiếu thì không dùng nữa, mình chuyển sang một cái khay hoa quả của bên châu Á thì em vẫn là một cái cách đề có rất đẹp. Nó đã miêu tả được đúng với cái tinh thần của em là Á Đông đương đại. Và một cái lỗi này, và cái lỗi tôi phải trừ điểm các bạn, chính là trong đây các bạn không có bộ sưu tập của riêng mình. Đó là bộ sưu tập mây tre đan, từ đèn, thảm và các vật dụng xung quanh. Rồi, vậy là các em còn chưa nắm được đúng tinh thần của đề bài đưa ra nữa. Bộ sưu tập nó phải là một cái gì hiện hữu, là một cái tác phẩm, một bộ tác phẩm được trưng bày khiến cho mọi người phải quan sát. Và nó có một cái giá trị sưu tập lại đàng hoàng, được đặt để ở một vị trí có giá trị, và nó giúp tăng lên cái giá trị nghệ thuật cho căn phòng. Các em đang chưa có điều đó. Đó là quan điểm của tôi về thiết kế của nhóm các em. Bây giờ chúng ta sẽ bước qua cái thiết kế của nhóm Quỳnh Mai và Nhã Uyên. Phải nói rằng là cái mà các bạn làm ra thì căn phòng của bạn là đầu tiên là có ý tưởng. Anh Khải đánh giá rất cao về cái này, bởi vì cái căn phòng tổng thể, cái màu sắc rất là hài hòa. Cái tivi các em để trên tường thì phải nói là cũng rất là gọn nhẹ. Tường ở trên cạnh cái ghế sofa đó, các bạn đã dùng cái mache, một tác phẩm nghệ thuật các bạn gắn lên tường, thì nó giống như là một cái đóa hoa sen nổi lên trên mặt nước. Không biết là các bạn có ý tưởng đó không, nhưng mà khi đó là đã thuyết phục tôi được điều đó. Cũng như là con voi hoặc là cái thảm hoặc là cái bàn của bạn rất đơn giản nhưng mà nó mang lại những cái rất Á Đông. Nhường lời cho anh Thu Vinh. Trước tiên thì tôi có một cái quan điểm hơi trái ngược với anh Hoàng Khải chút xíu về cái tác phẩm mà một cái mặt hồ mà có mấy hoa sen đó. Tôi không thích cái tác phẩm đó của các bạn. Và gọi là để truyền được cảm xúc thì tôi chưa cảm nhận được điều đó. Nhưng tôi thích cái mảng tường phía sau của các bạn. Mà tôi nghĩ rằng các bạn đã làm được gấp đôi cái kỳ công của mình để trang trí căn phòng này. Là một bên xử lý được mảng tường có texture, một bên là ốp ngói, có nghĩa là tăng gấp đôi. So với nhóm của Quang Minh với lại Hoài Anh thì Quang Minh và Anh cũng làm một bức tường hiệu ứng rất là đẹp. Nhưng mà các bạn mới chỉ làm được có một mảng tường thôi. Gọi là chúng ta nói về đặt lên bàn cân để cân về sức nặng nha. Sức nặng về sự đầu tư đó. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là khi tôi đến, các bạn đang băn khoăn về cái việc xử lý cái màu của ngói. Và sau đó tính toán mãi thì cuối cùng các bạn đã chọn được bộ màu ngói để xử lý trong cái căn phòng này rất là đẹp. Lại có chất thô mộc, lại quyện được với nhau và nó không bị chỏi. Và nó góp phần làm cho cái căn phòng trở nên rất là ngọt ngào. Khi nhìn qua phía bên này, bộ ghế sofa tôi thấy thích. Cái bàn tôi thấy thích, và tôi thích cái đèn đặt ngay ở cái góc của bộ sofa. Hai con voi thêm đặt những bình hoa, gọi là bố cục nó khá đơn giản, rất đơn giản nhưng mình trong nó mộc mạc. Và tôi nghĩ là chính cái tinh thần mộc mạc đó các bạn đã truyền tải được một phần nào về tinh thần của sự dung dị, sự giản dị theo văn hóa của Việt Nam. Bên cạnh đó thì khi tôi với anh Khải ngồi xuống cái ghế sofa, nhìn lên cái tivi thì toàn bộ những gì xấu xí nhất của dây nhờ, ổ cắm, tất cả các loại nằm bên dưới cái kệ đó, nó lộ ra hết ở bên dưới. Nghĩa là xét về chi tiết mình đang xử lý chưa hoàn thiện được chi tiết tốt ở bên dưới cái khu vực đó. Cái bộ sưu tập á, tôi không có đồng tình với cái bộ sưu tập của các bạn. Hai nhóm các bạn vẫn chưa hiểu được đúng yêu cầu của đề bài là một bộ sưu tập. Và bộ sưu tập đó phải cho người ta nhìn ngắm được, người ta phải thưởng thức được, người ta phải trân trọng cái giá trị của nó, và nó phải nằm được những vị trí thật là đặc biệt trong căn phòng của mình. Cho nên tôi không đồng tình với cả hai bộ sưu tập. Nhưng mà ít ra cái đây là còn có một bộ sưu tập còn hiện hữu rõ ràng nè. Bên cái nhóm này gần như không có luôn. Và tôi đánh giá cao về việc ngày hôm nay các em đã đưa luôn cả những cái cảm nhận, kiến thức về văn hóa để mang vào trong thiết kế, để cái thiết kế của mình nó trở nên có ý nghĩa hơn, có chiều sâu, và nó hướng đến những cái câu chuyện về nghệ thuật. Phải nói rằng là cái top 4 này là anh Khải với cả anh Hữu Vinh rất là hài lòng về từ màu sắc, ánh sáng, ý tưởng và những cái kinh nghiệm làm việc. Tuy nhiên là nó vẫn còn một số những cái sai sót, nhưng mà cái sai sót đó như anh Khải nói lúc trước thì vẫn có thể khắc phục và sửa chữa được. Tuy nhiên hiện tại bây giờ các bạn còn 2 đội. Cho nên nếu như để xét về mặt ý tưởng để thiết kế ra một căn phòng khách mang tính Á Đông đương đại, dĩ nhiên đội Nhã Uyên và Quỳnh Mai là đội chiến thắng. Chúng tôi khi quan sát hai thiết kế
gọi là chúng tôi đặt lên bàn cân để cân á, thực sự đó nó có một cái độ lệch nhau rất là ít, để rồi chúng tôi phải đưa ra một số cái tiêu chuẩn. Và những cái tiêu chuẩn nào nó khiến làm cho điểm trừ để cho cái thiết kế các bạn nó bị thấp xuống. Thứ nhất là cái hồ cá là tồi nặng nhất. Cái thứ hai là cái ý đồ mình đưa ra ngay từ đầu mà mình không giải quyết được cho nó tốt. Và cái thứ ba là bộ sưu tập của mình nó nhạt nhòa, nó không rõ ràng. Và tụi em chỉ thua có chút xíu thôi. Mà cái chút xíu này là chút xíu đầy cay đắng. Xin chúc mừng nhóm của Nhã Uyên và Quỳnh Mai. Các bạn đã chiến thắng trong thử thách tập này. Ở đây tôi có một giải thưởng dành cho đội chiến thắng. Và giải thưởng này sẽ dành cho một trong hai thành viên mà thôi. Nghĩa là các bạn phải tự quyết định cho tôi, một trong hai người ai là người xứng đáng để nhận giải thưởng này. Và đây là giải thưởng vẫn còn giữ bí mật cho đến khi chúng tôi yêu cầu các bạn mở ra. Làm gì khi mất đoàn kết nhóm quá, tụi em không chịu Tôi đâu. thì lúc mà lựa chọn rồi tôi chọn Quỳnh Mai, mà anh Hoàng Khải thì chọn Nhã Uyên. Rồi bây giờ không thống nhất được, bây giờ đành phải cho nhóm các bạn đề cử để ai là người chọn cái này. Thôi em xin nhường cho Nhã Uyên. Ok, mời Nhã Uyên. Xin mời Nhã Uyên lên đây. Đi các quốc. Chúc mừng em. Vậy thì đồng nghĩa có một đội chiến thắng thì một đội sẽ thất bại. Xin mời Quang Minh và Hoài Anh bước chân lên phía trước. Các bạn là top 4 của chương trình Căn hộ trong mơ. Các bạn là 4 gương mặt xuất sắc nhất đã có thể trụ lại đến ngày hôm nay. Hoài Anh và Quang Minh, trong tuần này hai bạn đã có một sự kết nối với nhau tốt hơn, tìm được tiếng nói chung, sự bổ trợ cho nhau trong công việc khá tốt và cái tâm lý của các bạn làm việc rất là vui vẻ. Vậy thì Quang Minh và Hoài Anh, các bạn đều đã có những cái đóng góp tích cực cho cái thiết kế cuối cùng của mình. Nhưng trong quá trình quan sát, chúng tôi vẫn nhận thấy rằng những ý tưởng chủ đạo nhất, mạnh mẽ nhất để quyết định cho thiết kế đó vẫn đến từ Quang Minh. Cho nên Quang Minh vẫn là người xứng đáng nhận chiếc chìa khóa này. Xin mời Quang Minh. Hai thành viên chưa được nói gì nhiều mà anh Vinh đã trao ngay chìa khóa cho Quang Minh. Trong khi đó là cái phần bể cá Quang Minh chịu trách nhiệm chính thì lại không được đánh giá cao. Thực sự lúc đấy là mình cũng cảm thấy oan ức. Em có được lên tiếng không ạ? Xin mời Hoài Anh. Thực ra thì khi ban giám khảo nhận xét về căn phòng của bọn em thì tại vì khi anh Vinh bước vào thì Quang Minh có nói rất là nhiều về ý tưởng của mình đến từ Nhật Bản, nhưng mà lại quên mất một phần, đó là em rất thích về Việt Nam. Thì cái ý tưởng của căn phòng bọn em hướng đến là sự giao thoa giữa văn hóa của Việt Nam và Nhật Bản, chứ hoàn toàn không phải chỉ là Nhật Bản. Mà khi ban giám khảo nhận xét lại không nhìn thấy nhiều nét Nhật Bản ở trong đấy. Thì em nghĩ là phần thể hiện được cái truyền thống của Việt Nam cũng như là phần mảng sau sofa thì em làm cũng như là Quang Minh hai đứa phối hợp khá là tốt để làm nên cái phần đó. Khi mà cảm thấy còn sự hiểu lầm trong những nhận xét của ban giám khảo thì mình phải mạnh dạn lên tiếng để khẳng định lại cái thiết kế của mình cũng như là để giải thích cho ban giám khảo hiểu rõ hơn. Cái quá trình tôi trao đổi với hai bạn, các bạn khẳng định thiết kế của mình là như thế. Và tôi cứ mặc định là một điều, đây là một căn phòng mang văn hóa của Nhật Bản. Và cuối cùng những gì Hoài Anh nói là tinh thần của Việt Nam có một sự pha trộn. Đúng là điều đó đã giúp cho cái thiết kế các bạn tốt hơn. Nhưng tại sao các bạn không nói sớm với tôi từ những việc đó? Và cái tuần này em rất là hài lòng Hoài Anh rất là nhiều. Và em với Hoài Anh cũng đã nói lên được cái vấn đề là tụi em chỉ đi vài chi tiết của Nhật Bản vào những cái văn hóa nhỏ của Nhật Bản, như một chậu cái bonsai thôi, một cái bàn bằng đá cộng thêm một cái hồ cá. Em biết cái hồ cá, em đã nói em sẽ đánh đổi mọi thứ, cho là cái hồ cá sai nhưng mà em chấp nhận đánh đổi. Đây là một cuộc thi, cuộc chơi. Tôi không đi thi để an toàn để đặt một cái tivi. Và em cũng muốn cái tinh thần của em nó quyết liệt cùng Hoài Anh. Khi chúng tôi thấy ý tưởng mọi thứ là Quang Minh thể hiện tốt hơn và Quang Minh bảo vệ quyết liệt cho cái hồ cá của mình, mà cuối cùng cái hồ cá là cái gây đến cái thất bại của thiết kế. Và cái điều của Hoài Anh trao đổi không được rõ ràng khiến tôi không biết được là mọi cái ý tưởng trong thiết kế của em lại xuất phát từ em. Cái điều căn bản của Hoài Anh thiếu sót ở lần này chính là mình mạnh dạn và nhanh chóng thể hiện được đúng cái điều mình đã làm, quyết liệt để thể hiện được đúng quan điểm của mình. Em đang thiếu cái đó và tôi hy vọng là Hoài Anh sẽ thể hiện được điều đó trong tập tiếp theo, bởi vì Quang Minh và Hoài Anh đều sẽ tiếp tục với cuộc thi này. Và mọi thứ nó đã qua và tuần này chúng ta là một thử thách nằm trong một thử thách kép. Nghĩa là các bạn còn một tuần lễ nữa để tiếp tục với phần thiết kế của mình. Và đây chỉ là chặng đầu tiên thôi cho nên sẽ không có ai rời khỏi chương trình. Và các bạn sẽ phải nỗ lực tiếp tục để hoàn thiện cái thiết kế trong tuần sau. Và tôi xin được công bố tuần sau
các bạn sẽ hoán đổi thiết kế cho nhau. Là Các bạn sẽ phòng hoán ạ? đổi thiết kế cho nhau. Nghĩa là Quang Minh và Hoài Anh sẽ bước vào căn phòng của Quỳnh Mai và Nhã Uyên. Nhã Uyên và Quỳnh Mai sẽ bước vào căn phòng pha giữa Nhật Bản và Việt Nam. Và các bạn sẽ nhận một nhiệm vụ đối với những thiết kế đó. Tôi nghĩ đây là một điều hết sức thú vị. Xin chúc mừng Quang Minh và Hoài Anh và chúc các bạn sẽ có một cái phần thử thách trong tuần tới thật là thú vị. Xin mời hai bạn về chỗ. Và các em lưu ý, đây sẽ là thử thách có thời gian ngắn nhất trong toàn bộ cuộc thi của chúng ta. Vậy các em hãy biết tận dụng những cái thời gian quý giá mà chương trình dành cho để chúng ta có được một cái cải tạo về thiết kế thật là tốt. Hội đồng thẩm định thiết kế căn hộ trong mơ chấm dứt. Không biết là mình phải thay đổi cái phòng này thành cái gì đấy. Coi cái nào mình bỏ thì mình thảy ra luôn đi. Mình Có cái này, cái này, cái này, cái thảm, cái này. cái này, cái này, cái này. Rồi đẹp quá, thôi giờ khỏi làm gì nữa. Đẹp dã man dữ dội. Còn cái này về trước nhé. Bye bye. Tôi phải cảnh báo các bạn ngay là nếu với cái cách thức làm việc như vậy thì các bạn sẽ phải là người rời khỏi cuộc thi. Đón xem tập 11 được phát sóng vào lúc 19 giờ 45 phút ngày 13 tháng 11 năm 2016 trên kênh HTV7. Nào dám cả tới. Bây giờ không có dám cả tới là không làm được. Em thử ngồi thẳng lên coi mà. Welcome to London. Thank you for coming with us. Không quên kể đúng. Xin lỗi, Tư mình kể đúng.